Hãy xem quy trình làm máng trong suốt như nào. Đầu tiên là bác sĩ lấy dấu, sau đó thì bác sĩ sẽ đổ khuôn bằng cách màu thạch cao. Như này thấy bác sĩ đang đổ thạch cao. Và sau khi bóc màu thạch cao ra thì bác sĩ sẽ gọt bớt những cái phần nó thừa và đưa vào cái máy ép máng. Sau khi ép được máng xong thì bác sĩ bắt đầu mài chỉnh làm sao nó đi được theo hình thể của răng. Và bước cuối cùng là chúng ta lắp cái máng này vào là chúng ta sẽ có một cái máng duy trì để tránh hiện tượng răng nó bị chạy sau chỉnh nha các bạn nhé. Dumating na yung order ko sa Lazada. At paano? Tutoy, ikaw ay kasakit mo sa bagang ha. Gusto niya talagang nasisira ang inyong ngipin, ano? Hindi ka kayo nasisiyahan na walang problema diyan sa ngipin ninyo at ang gusto ninyo ay magka-problema pa. Sinasabi ko sa inyo, yung braces ay hindi naman yan pang paarte lang sa ngipin eh. Kita mo, ikay nasakta na sa pagkakabit. Hindi naman ikaw dentista. Huwag tayong pala desisyon. Yan kaya mo binili eh para sa TikTok. Hindi yan maganda ha.